Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 195, sau khi nghe lời kích động của Ngân Khôn, cả đám người đã lao về phía Thạch Hạo và vây công anh ấy. Giờ khắc đó, đối diện với đám người kia đồng thời lao tới, Thạch Hạo vẫn lặng yên. Thế nhưng, phù văn sau lưng đã tỏa sáng. Chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã liền tung chiêu rồi bắt đầu hạ gục từng người một. Trong nháy mắt, cảnh tượng một chiến hàng trăm người đã liền diễn ra. Giữa không trung, cứ mỗi người lao tới Thạch Hạo và bị đánh trúng là một tiếng hét thảm thiết vang lên. Giờ đây, một cuộc đại khai sát giới đã diễn ra. Tuy nhiên, cũng chẳng được bao lâu thì vết thương trên người Thạch Hạo cũng đã phát tác, trên miệng anh ấy bắt đầu thổ huyết. Mặc dù vậy, Thạch Hạo vẫn chưa dừng lại, anh ấy cùng đám người kia vẫn giao chiến với nhau vô cùng ác liệt. Sau một hồi, Thạch Hạo đột nhiên ngã quỵ xuống, huyết sắc trên người bắt đầu trả ra bên ngoài. Thấy vậy, đám người kia càng lao tới mãnh liệt hơn. Thế nhưng, trong giờ khắc đó, hai mắt Thạch Hạo lại đột nhiên xuất hiện ánh vàng, tinh huyết trong người rực cháy bao phủ lấy cơ thể. Sau đó, một quyền đập mạnh xuống làm mặt đất như vỡ nát, Thạch Hạo gầm lên mang theo toàn bộ năng lượng mạnh mẽ vung kiếm chém ra phá tan trời. Cứ thế, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, không trung như muốn bị xé tan thành từng mảnh, những kẻ xung quanh cũng vì vậy mà bỏ mạng không ít. Tới đây, Thạch Hạo đã kiệt sức, tuy nhiên anh ấy vẫn chưa dừng lại. Bây giờ, anh ấy muốn tính sổ với cái tên Ngân Khôn vừa kích động mọi người. Nghĩ là làm, Thạch Hạo loạng choạng nhấc theo tiên kiếm đại la tiến về phía trước, một chiêu kiếm chém thẳng về phía đám Ngân Khôn, bụp một tiếng, huyết sắc liền bắn lên trời, chỉ trong nháy mắt đã có tới 8 người bỏ mạng, tất cả ra đi dưới một chiêu kiếm. Lúc này, Ngân Khôn không được tiến vào trong võ đài, bị Thạch Hạo xuất chiêu dọa người thì mặt liền tái mét vì sợ hãi. Còn Thạch Hạo, bên trong lôi đài, anh ấy như một con chim bằng nhảy vút lên trời cao, giương cánh kích 8 hướng, những người gây rối hùa theo đều tái mét mặt, từng người cứ thế bỏ mạng. Cuối cùng, bốn phía trở nên yên lặng, không một ai dám lên nữa. Thế nhưng, Thạch Hạo lúc này toàn thân run rẩy, anh ấy tựa như muốn ngã xuống. Cuối cùng, Thạch Hạo không đứng vững được nữa mà liền gục ngã dưới lôi đài. Cứ thế, thân thể anh ấy được đưa ra bên ngoài. Tiếp theo trên võ đài, cô Kiếm Vân đã liền xuất hiện, thanh âm vang lên quát: "Ai dám chiến một trận với ta?" Dứt lời trong hư không, rất nhanh đã có một đối thủ truyền kiếp với hắn xuất hiện đi tới. Ngay lập tức, võ mồm một hồi, hai người đã lao vào mà chiến. Những tưởng đã thắng dễ dàng thì không phải, tên kia giống như bất tử, cơ thể tan vỡ nhưng nhờ bí thuật hắn lại có thể sống lại. Cứ thế, hai người giao chiến với nhau vô cùng ác liệt. Cuối cùng, sau 9 lần lấy mạng thì huyết quang của đối thủ cũng mất hết, cô Kiếm Vân chiến thắng. Tiếp theo, cô Kiếm Vân lại tiếp tục chiến đấu rất nhiều trận nữa, hắn đều giành chiến thắng, thế nhưng cuối cùng vẫn bị trọng thương. Đến đây, hắn liền rời khỏi lôi đài rồi biến mất. Tiếp theo, lần lượt Trích Tiên cùng một tên quái thai nữa cũng lên đài. Cứ như thế, đến khi hai người hắn ta không còn địch thủ nữa thì liền rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại trong thức hải của Thạch Hạo, trong khi ánh vàng đang bao phủ lấy cơ thể của anh ấy, thì hư ảnh của Liễu Thần đột nhiên xuất hiện. Sau đó không biết Liễu Thần đã nói gì với anh ấy, thế nhưng nương theo những lời nàng nói ra, Thạch Hạo cũng bắt đầu cảm ngộ được đạo pháp. Nhất thời, khi Thạch Hạo niết bàn tái sinh, cơ thể anh ấy cũng liền biến đổi, mái tóc giờ đây đã hóa thành màu bạc lạnh lẽo. Cứ thế, anh ấy nhìn lại Liễu Thần một cái rồi bước từng bước rời khỏi cánh cửa của thức hải của mình và trở về thực tại. Nhất thời, khi anh ấy trở về thì một luồng ánh sáng chói mắt từ nơi Thạch Hạo đang ngồi cũng liền tỏa ra, làm mọi người chấn động. Còn ở dưới đài chiến, lần lượt từng quái thai rồi đến lượt Thạch Nghị cũng xuất trận. Thế nhưng, bọn họ đều quá mạnh. Rất nhanh, dựa vào trung đông thi triển, Thạch Nghị bằng vào sức mạnh hủy thiên diệt địa cũng mau chóng vượt qua trăm trận rồi rời đi. Tiếp theo, đến lượt Ninh Xuyên lên đài, lẳng lặng nhìn về phía Thạch Hạo, hắn ta quát: "Đời sau tội huyết, có dám chiến một trận không?" Câu nói này vừa dứt thì bên ngoài, cơ thể của Thạch Hạo cũng vừa hay tỉnh táo lại. Rất nhanh, anh ấy với mái tóc bạc đã liền lao xuống. Sau một màn dạo đầu võ mồm đầy gay cấn, hai người đã liền lao vào nhau mà chiến. Nhất thời, trong tay bọn họ, bảo thuật cũng liên tục tung ra. Giờ khắc đó, chiến đấu giữa hai người là vô cùng quyết liệt. Thế nhưng, hai người vẫn chưa phân thắng bại, chỉ thấy phù văn cùng khói bụi bay đầy trời mà thôi. Cứ mỗi lần hai người va chạm, không gian nơi này lại rung động ầm ầm, quả là cuộc chiến của những quái thai mạnh mẽ. Thế nhưng, gần đến phút sinh tử, Thạch Hạo mới biết, tên kia cũng tu ra 3 luồng tiên khí như mình. Tuy nhiên, chưa kịp chiến tiếp thì lôi đài lại xuất hiện một tên nữa, chiến với cả hai người, hắn chính là tên Luân Hồi lần trước, đã ra tay truy sát Thạch Hạo. Và liệu rằng, ngoài 3 người, cuộc chiến này tiếp theo còn những ai chuẩn bị tham chiến? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé! Tập 196 đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại!